đất Hà Long, dòng sông Long sinh tài danh Tuấn Kiệt. Một lưỡng kim sinh tiên chúa Nguyễn Hoàng, cửa cung cấm động rồng còn bao huyền tích vua Băng. Long động chí tôn Lâm Hồ Địa, hồng vân khánh phú Bắc Nam Thiên. Nhất phiến sắc tâm thiên hạ mẫu, thiên thu Long Đầu, đế vương châu. Trải bao đời người dân nghĩa đùng, được vua Ban phủ dụ chiếu phụng thờ. Từ hơn 600 năm trước 1404, giặc Minh kéo quân qua dày xéo quê hương. Chúc Nam Sơn không ghi hết tội, họ Quách họ Bùi từ mảnh đất hòa bình cùng về đây kết hội. Lập ấp lập làng thành nghĩa đụng quê hương, lập miếu phụng thờ Đức Chúa Thượng Ngàn, thắp nén nhang vào hốc đá ống bương, cầu mưa thuận gió hòa ấm yên thôn ấp. Đức Mẫu Liễu chọn đồng rồng thành thái trang chủ ấp, nơi cửa nhà đồng ta hãy nổi trống chiêng thần giữ nguồn mạnh hồ tiêu. Thank you.
Chiêng của Hội Người Cao Tuổi Vô Nghĩa Đục một lần nữa xin được cảm ơn rất nhiều. Xin được cảm ơn.